Xin chào mọi người, cùng móc túi nơ với mình nha. Để làm thân túi, hàng 1 bạn móc 23 mũi bính. Bạn móc ở chân thứ 3 một mũi kép. Để móc mũi kép, bạn quấn một vòng len, đưa kim xuống dưới, rồi lấy len. Chúng ta sẽ có 3 vòng trên kim. Bạn lấy len kéo qua 2 vòng đầu tiên, rồi lấy len đưa qua 2 vòng còn lại là ra mũi kép. Có tổng cộng 21 mũi kép, bạn móc thêm 20 mũi kép nữa nha. Đừng quên bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người. Sau khi móc đủ 21 mũi kép, mũi cuối cùng bạn móc 3 mũi kép trong cùng một chân. Ở phía đối diện bạn tiếp tục móc 20 mũi kép. Đừng quên bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để xem các video mới nha. Sau khi xong 20 mũi kép, mũi cuối cùng bạn móc 2 mũi kép trong cùng một chân. Hàng 1 chúng ta sẽ có tổng cộng 46 mũi kép. Để bắt đầu hàng mới, bạn móc một mũi trượt, vô 2 mũi bính của hàng trước đó và móc 2 mũi bính. Sau đó bạn móc tiếp 46 mũi kép. Chúng ta sẽ móc 5 hàng với 46 mũi kép. Ở mũi cuối cùng của hàng 6, bạn đừng kéo len qua, bạn hãy để lại 2 vòng của mũi kép trên kim. Sau đó kéo len màu trắng qua. Ở đây mình sử dụng len nhung. Sau khi kéo len màu trắng xong, bạn móc một mũi trượt ở mũi kế bên. Và móc một mũi bính. Ngay tại vị trí đó, bạn móc một mũi đơn. Sau đó bạn móc thêm 45 mũi đơn nữa. Tổng cộng là một hàng với 46 mũi đơn. Vậy là xong phần thân túi. Đừng quên bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nha. Để làm phần dây gài đầu tiên, bạn móc 7 mũi bính. Bạn móc ở chân thứ 3 một mũi kép. Bạn hãy móc thêm 4 mũi kép nữa, tổng cộng có 5 mũi kép. Khi xong 5 mũi kép, để bắt đầu hàng mới, bạn móc 2 mũi bính. Sau đó quay ngược lại. Ngay tại vị trí đó, bạn móc một mũi kép. Và móc thêm 4 mũi kép nữa, tổng cộng có 5 mũi kép. Bạn hãy lặp lại như vậy cho đủ 13 hàng nha. Sau khi đã móc đủ 13 hàng, hàng tiếp theo bạn móc 2 mũi bính.
quay ngược lại và móc 2 mũi kép. Bạn móc một mũi bính và bỏ một mũi. Mũi kế bên bạn móc một mũi kép và thêm một mũi kép nữa. Vậy hàng này chúng ta sẽ có 4 mũi kép. Hàng tiếp theo bạn móc 2 mũi bính, quay ngược lại và bạn móc 5 mũi kép. Ở mũi kép thứ 3 bạn móc vô phần mũi bính hồi nãy. Phần sau do sự cố kỹ thuật nên hình ảnh không khớp lắm, nhưng mọi người cứ làm theo hướng dẫn của mình nha. Ở mũi kép thứ 5 bạn đừng kéo len qua hết nha. Bạn hãy để lại 2 vòng trên kim. Sau đó bạn kéo len màu trắng qua và quay ngược lại, móc một mũi bính. Ngay tại vị trí đó bạn móc một mũi đơn. Sau đó bạn móc vòng quanh dây gài bằng mũi đơn nha. Đừng quên bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để xem các video mới nha. Tới phần nơ đầu tiên bạn móc 23 mũi bính. Móc ở chân thứ 3, bạn móc một hàng với 21 mũi kép. Để bắt đầu hàng mới, bạn móc 2 mũi bính, quay ngược lại và tiếp tục móc 4 hàng với 21 mũi kép. Ở mũi kép cuối cùng bạn cũng đừng kéo len qua hết, hãy để lại 2 vòng trên kim, sau đó kéo len màu trắng qua và bạn móc một mũi bính, quay ngược lại và bạn móc vòng quanh phần nơ một hàng mũi đơn. Bạn hãy may các mảnh lại với nhau. Vậy là xong rồi, chúc các bạn thành công. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Hãy bấm like và bấm đăng ký kênh của mình để xem các video mới nha.